Biển Đông xin chào các bạn. Ngày hôm nay thì kính mời các bạn theo dõi Biển Đông livestream cắt tiết một đàn tôm hùm bông Nha Trang. Một đàn tôm hùm bông Nha Trang cắt tiết canh và chế biến bò lọc phô mai. Rất nhiều tôm hùm ạ, tôm rất là khỏe. Các bạn nhìn, tôm quá tuyệt vời luôn. Anh ơi, cắt tiết chưa? Xong chưa? Xong rồi. Ui ôi. Thiếu đứng ở chỗ khác em quay người à? Bây giờ đầu bếp Biển Đông sẽ lần lượt cắt tiết từng chú tôm hùm bông Nha Trang. Đằng cao đây, lên cao đâu đây mà. Nhớ đứng sang bên kia quay đi em, đứng sang bên kia quay đi. Nhờ anh chị một chút. Nhờ anh chị đứng sang bên kia quay đi em. Cắt tiếp vào. Đấy, tiếp vào. Cái này nó vẫn sống luôn. Cái này vẫn cắt tiếp rồi đúng không? Đây, con này đang sống rồi. Chú này phải tôi xin kiểu. Cái bẻ ngược này Cái này nó không rơi dễ dàng. rất dễ ơi. Để bắt cầm không này. Xem quay lại chim vậy. Đây là con cu anh nhỉ? Đúng nhỉ? Nhiều ơi, quay xa thôi em ơi. Đi cái ông này về là chơi. Phải mua con cua. Em cầm lên thế nào mình Mua cua ấy thì phải dắt nó đi chơi rồi. Vâng ạ, những chú tôm hùm bông Nha Trang đã lần lượt được lấy tiết. Đây các bạn nhìn này, đây là một đĩa tiết của tôm hùm. Nhân tiết canh được làm từ những chú tôm sú đang bơi ạ. Mỗi đĩa này định lượng khoảng tầm 2 lạng nhân. Một đĩa khoảng tầm 2 lạng nhân tiết canh ạ. Chất lượng tôm hùm tại Biển Đông rất tuyệt vời cho nên là khách dùng rất là nhiều ạ. Ngày hôm nay đoàn tiệc 8 mâm sử dụng 8 chú tôm hùm. Với thực đơn tiết canh tại bàn, thân bò lò phô mai kèm bánh mì rất là béo ngậy. Đầu nấu cháo đậu xanh đại bổ. Các bạn nhìn rất nhiều tiết này. Đây là những cái dòng tiết của những chú tôm hùm. Nhân tiết canh được làm từ những chú tôm sú đang bơi. Và chúng tôi có trộn thêm một chút rau thơm để tạo thêm cái hương vị thơm đậm đà cho tiết. Mỗi người một đĩa hả? Mỗi người một đĩa. Chào bạn Đăng Nguyên, cảm ơn bạn đã quan tâm. Lát nữa thì chúng tôi xin phép được báo giá cho bạn ạ. Một con tôm lấy bao tiền nhỉ? 4 triệu bao nhiêu? Rất đơn giản làm sao ấy, mà đĩa rất xinh. Anh ơi, anh xong rồi anh. Đến quay phim rồi mà. Hiện tại thì Biển Đông đang bán giá tôm hùm bông Nha Trang với giá 2.699.000 khi bạn mua sống mang về và 3.190.000 khi bạn ăn tại nhà hàng hoặc bạn chế biến mang về. Anh ơi cứ để rổ đấy. Bây giờ thì mời các bạn cùng với đầu bếp Biển Đông cho những chú tôm vào trong bếp và chế biến tôm ạ.
Để đấy em. Đi Hiếu ơi. Đi chú ý nhìn cái ống kính kìa, em nhìn đi đâu thế? Đây các bạn nhìn này. Tôm được cắt tiết rồi nhưng mà vẫn còn rất là khỏe, cầm chắc ống và máy vào em ơi. Bây giờ thì kính mời các bạn cùng với đầu bếp Biển Đông. Đó, cắm điện vào đi. Bây giờ thì kính mời các bạn cùng với đầu bếp Biển Đông chế biến một đàn tôm hùm luôn. Các bạn nhìn có tuyệt vời không? Mặc dù tôm đã được cắt tiết rồi nhưng mà vẫn còn rất là khỏe. Đây rồi. Một cái rồi, đây. Thì đi em ơi. Em ơi cho anh xin đi ánh sáng nào. Tôm đã được cắt tiết rồi nhưng mà vẫn còn rất là khỏe. Xin lỗi các bạn vì vừa rồi mạng hơi kém ạ. Sóng hơi yếu cho nên là bị gián đoạn đường truyền. Bây giờ thì sau công đoạn cắt tiết tại bàn, giờ kính mời các bạn đầu bếp Biển Đông chế biến tôm hùm bông, một đàn tôm hùm bông Nha Trang với thực đơn tiết canh tại bàn, thân vỏ lò phô mai, béo ngậy, ăn kèm bánh mì, đầu nấu cháo đậu xanh đại bổ. 1 cân sò yên đường thái, 10 cân tôm hùm bông tiết canh, thân vỏ lò cháo 7 con, đồ đi luôn. Chào bạn Đăng Nguyên, hiện tại thì Biển Đông đang bán tôm hùm bông Nha Trang size 1 cân 2 đến 1 cân 85 với giá 2.699.000 khi bạn mua sống mang về và 3.190.000 khi bạn ăn tại nhà hàng hoặc bạn mua chế biến mang về. Giá đã được giảm khi mà bạn đặt trước hoặc bạn đã có thẻ VIP ạ. Bây giờ kính mời các bạn Biển Đông xin phép được chế biến những chú tôm này ạ. Các bạn nhìn này, tôm rất là khỏe. Đấy, các bạn thấy chưa? Mặc dù đã được chọc những cái đĩa tiết rất là đầy nhưng mà tôm vẫn còn rất khỏe. Em ơi làm đi. Làm trong tay đi. Tất cả đồ trên làm nhé, vẫn chia vào nhá. Tôm hùm bông chất lượng tại Biển Đông rất tuyệt vời. Tôm hùm bông Nha Trang chất lượng tại Biển Đông rất tuyệt vời, cho nên khách dùng rất là nhiều. Các bạn nhìn này, thịt căng đầy luôn, từng thớ thịt óng lên vàng này, rất tuyệt vời. Tiết canh tôm là một món khai vị đại bổ đầu bữa luôn ạ. Một món khai vị đại bổ đầu bữa. Thân tôm rất là đầy. Mời các bạn thưởng thức này, thịt tôm căng đầy luôn. Cách xa ra tí em ơi, em đừng có dí sát ống kính vào như thế. Các bạn nhìn này. Tôm hùm bông được ví là vị vua của biển cả. Vị vua của biển cả bởi không chỉ chất lượng rất tuyệt vời mà còn có giá trị dinh dưỡng rất là cao. Trước kia tôm hùm luôn là một cái thực phẩm dành riêng cho vua chúa. Hiện nay thì tôm hùm nó khá phổ biến hơn, nhưng vẫn luôn là một món quà hải sản biển vô cùng giá trị đối với các thực khách sành ăn hải sản. Thực khách đến Biển Đông thưởng thức tôm hùm những món ngon nhất, ví dụ như là có thể nướng này, nướng mọi, hoặc các bạn có thể hấp, có thể rang muối đậm đà, hoặc như ngày hôm nay thực khách tại Biển Đông đã thưởng thức món vỏ lò phô mai ăn kèm bánh mì rất là béo ngậy ạ. Đầu tôm rất nhiều gạch, các bạn có thể nấu cháo đậu xanh đại bổ, hoặc các bạn cũng có thể dùng lẩu, đều rất tuyệt vời. Thật ra thì tôm hùm bông Nha Trang các bạn có thể chế biến được rất nhiều món, mà thực chất là cái thịt tôm nó rất là ngon, cho nên các bạn chế biến món nào cũng đều rất là tuyệt vời. Các bạn muốn cảm nhận hết cái vị ngọt ngào của con tôm thì các bạn cũng có thể dùng sashimi. Đấy các bạn nhìn này, tôm rất là khỏe luôn. Đấy các bạn thấy chưa, chặt đầu rồi vẫn còn cử động này, rất là khỏe. Tôm quá khỏe luôn. Rồi.
vào nhanh đơn giản. Đã ăn hải sản là phải tươi sống. Khi các bạn đến Biển Đông luôn bảo hành về chất lượng hải sản, cam kết chất lượng hải sản trên thật tuyệt vời. Chỉ bán hải sản loại 1. Các bạn thấy không ạ? Tôm nhảy trên tôm chặt trên bàn rồi, chặt đầu đi rồi vẫn còn nhảy, vẫn còn dãy. Tuyệt vời luôn ạ. Biển Đông luôn bảo hành về chất lượng hải sản cho các bạn ạ. Cam kết chỉ bán hải sản loại 1. Mời các bạn chiêm ngưỡng những đĩa thịt tôm này ạ. Đầy múp mụp luôn ạ. Rất tuyệt vời. Hiện tại thì Biển Đông đang có ưu đãi rất là lớn ạ. Ưu đãi rất lớn. Giảm 10% khi bạn mua hải sản tươi sống mang về. Giảm 20% khi bạn mua hải sản chế biến mang về. Hoặc bạn ăn tại nhà hàng. Chương trình áp dụng khi bạn đặt trước hoặc bạn đã có thẻ VIP của Biển Đông. Bạn có thể gọi điện hoặc bạn đặt trước qua Facebook, Zalo. Bạn đều được giảm giá 20% khi bạn mua hải sản chế biến mang về. Hoặc bạn ăn tại nhà hàng ạ. Đấy, các bạn thấy này. Quá tuyệt vời luôn ạ, tôm rất là khỏe. Những chú tôm hùm bông đầy mút một thịt đã được đầu bếp Biển Đông làm rất là nhanh nhẹn ạ. Đây là những cái thân tôm, những cái thân tôm và những cái râu, những cái thân tôm và nửa đầu của tôm ạ. Đây là phần thịt sẽ được chúng tôi bỏ lò phô mai. Phần thịt chúng tôi sẽ bỏ lò phô mai đây, các bạn nhìn này. Tôm không thể tươi sống hơn ạ. Chặt đầu rồi vẫn còn dãy. Quá khỏe. Đây là phần thịt sẽ được đầu bếp Biển Đông chế biến bỏ lò phô mai. Còn lại đầu tôm rất là nhiều gạch ạ. Đầu tôm rất nhiều gạch sẽ được nấu cháo đậu xanh. Nấu cháo đậu xanh ăn đại bổ luôn. Đây là những cái đầu tôm ạ. Những cái đầu tôm rất là nhiều gạch. Đây các bạn nhìn này. Rất nhiều gạch ạ. Rất nhiều gạch ăn dùng để nấu cháo đậu xanh. Ăn đại bổ luôn ạ. Hiện tại thì ngoài bể Biển Đông, ngoài bể hải sản của Biển Đông rất nhiều ạ. Rất nhiều tôm hùm. Rất nhiều tôm hùm. Bây giờ thì Biển Đông xin phép các bạn để đầu bếp Biển Đông có thể chế biến thành món cho khách hàng ạ. Bây giờ mời các bạn ra bể hải sản, chiêm ngưỡng bể hải sản của Biển Đông ạ. Đi ra ngoài này em ơi. Ngoài bể hải sản của Biển Đông thì luôn rất nhiều các mặt hàng hải sản. Có khoảng 200 mặt hàng hải sản không chỉ đến từ khắp các vùng miền trên cả nước mà còn đến từ các nơi trên thế giới. Đối với tôm hùm bông Nha Trang, tôm hùm bông Nha Trang Biển Đông có size từ 1,2 cân cho đến 3 cân trên con. 3 cân trên con. Đi ra đây. 3 cân trên một con ạ. Những chú tôm lúc nãy Biển Đông đã livestream làm thịt cho khách có size 1,3 cân. Còn đây là một chú tôm 3 cân. Các bạn nhìn có thấy khủng khiếp không? Tôm hùm bông 3 cân ạ. Những mặt hàng hải sản siêu khủng chỉ có tại Biển Đông thôi ạ. Chỉ có tại Biển Đông khi các bạn đến. Siêu khủng luôn. Tôm hùm bông Nha Trang 3 cân. Tôm hùm tự nhiên 100% ạ. Ôi giời. Các bạn thưởng thức một chú tôm bông này thì chắc chắn là các bạn sẽ không bao giờ quên cái hương vị tuyệt vời. Quên cái hương vị tuyệt vời của nó. Bề bề chúa siêu khủng. Có size từ 3 cho đến 4 lạng trên con. Bề bề chúa siêu khủng. Ôi giời. Có size từ 3 đến 4 lạng trên con. Rất nhiều các sản vật đặc biệt đến từ không chỉ đến từ khắp các vùng miền trên cả nước mà còn đến từ khắp nơi trên thế giới. Bề bề chúa hoàn toàn tự nhiên cho nên các bạn yên tâm, chất lượng thịt rất là tuyệt vời. Các bạn có thể hấp, nướng mọi, rang muối, sốt me hoặc các bạn dùng lẩu đều thơm ngon đậm đà. Thịt rất là chắc, rất là nhiều, vỏ rất mỏng ạ. 3 lạng đến 4 lạng một con. Các bạn đã bao giờ nhìn thấy những chú bề bề to khủng như thế này chưa ạ? Đặc biệt bề bề hôm nay còn có cả trứng nữa.
Có cả trứng, ăn rất là ngọt ạ. Các bạn nhìn này. Tôm hùm tre luôn luôn ngập tràn bể luôn ạ. Tôm hùm tre. Tôm hùm baby có size khoảng 4 đến 5 lạng trên con. Thịt rất là nhiều, vỏ mỏng, thịt rất là nhiều ạ. Đấy. Quay ra đây mời mực nó vừa phun mực, nó tối bể. Em chú ý vào ống kính em cũng nhìn đâu đấy. Đây là bể tôm hùm bông Nha Trang ạ. Bể tôm hùm có size 1,3 cân. Lúc nãy vừa mới đánh tiết canh và chế biến một đàn cho khách hàng đấy ạ. Xin chào bạn Thu Hoài. Cảm ơn bạn Thu Hoài đã quan tâm. Tôm hùm tre có size khoảng tầm 3 đến 6 lạng trên con ạ. Giá là, đi ra đây em ơi. Ra đây. Đây ạ. Tôm hùm tre có size từ 3 cho đến 6 lạng trên con. Có giá 1.699.000. 1.699 khi bạn mua sống mang về ạ. Và 2069 khi bạn mua chế biến mang về hoặc bạn ăn tại nhà hàng. Giá đã được giảm khi bạn đặt trước hoặc bạn đã có thẻ VIP ạ. Đây bạn nhìn này. Tôm hùm tre đầy mút thịt luôn ạ. Vỏ rất là mỏng. Từng thớ thịt óng lên đây ạ. Tôm rất khỏe. Có size còn tầm 3 đến 6 lạng trên con ạ. Giá bán mua sống mang về là 1.699, 1.699.000 một cân. Chế biến mang về hoặc ăn tại nhà hàng là 2.069.000 trên cân ạ. Kính mời bạn cùng người thân qua Biển Đông thưởng thức ạ. Đây là bể hải sản nhập khẩu của Biển Đông. Bể hải sản nhập khẩu của Biển Đông luôn luôn đảm bảo nhiệt độ khoảng tầm 5 đến 6 độ C ạ. Bởi vì tất cả các mặt hàng hải sản nhập khẩu từ bên nước ngoài phải đảm bảo độ lạnh, nhiệt độ lạnh và độ mặn rất là khắt khe thì những chú hải sản mới có thể sống được. Biển Đông đã thành công trong việc nuôi trồng hải sản nhập khẩu, đưa các mặt hàng hải sản chất lượng nhất thế giới về Việt Nam nuôi sống tại bể. Rất là khỏe mạnh, chất lượng rất tuyệt vời để có thể phục vụ quý khách Việt Nam ạ. Đây là những chú cua Alaska. Cua Alaska tại Biển Đông có size từ 2,5 cân cho đến 5 cân trên con ạ. Rất khỏe. Hàu Canada. Hàu Canada có size khoảng tầm 3 đến 4 lạng trên một con. Hàu rất là to. Hàu được mệnh danh là hàu sạch nhất thế giới ạ. Đây là mặt hàng hàu. Anh ơi, anh vui lòng anh không cầm lên giúp em, nó gãy càng. Đây là mặt hàng hàu sạch nhất thế giới. Các bạn có thể tách vỏ và dùng luôn, không cần rửa. Cua Bắc Mỹ. Cua Bắc Mỹ có size từ 8 lạng. Úi rồi. Con này không buộc càng à? Con cua Bắc Mỹ này không buộc càng à? Tí thì bị câm. Cua Bắc Mỹ có size từ 8 lạng đến 1,2 cân trên con. Một mặt hàng hải sản rất là đặc biệt của vùng biển Bắc Mỹ ạ. Giáp vùng biển Alaska. Vùng biển Alaska luôn sản sinh ra những cái mặt hàng hải sản chất lượng nhất thế giới. Chú nhờ chút cái. Tôm hùm Alaska. Tôm hùm Alaska tại Biển Đông có size từ 1,5 cân cho đến 5 cân trên con. 5 cân trên con. Tôm đầy ắp thịt luôn ạ. Tôm rất nhiều thịt. Sò điệp Nhật. Sò điệp Nhật, mặt hàng hải sản đặc biệt nhất thế giới ạ. Sò điệp Nhật. Hiện tại thì Biển Đông đang có chương trình ưu đãi. Hiện tại thì Biển Đông đang có chương trình ưu đãi rất là lớn. Giảm 10% khi bạn mua hải sản tươi sống mang về. Giảm 20% khi bạn mua hải sản chế biến mang về hoặc bạn ăn tại nhà. Các bạn nhìn mực này. Các bạn có thấy những chú mực đang bơi rất là tuyệt vời không ạ? Kính mời các bạn qua Biển Đông thưởng thức.
Rất nhiều các mặt hàng hải sản không chỉ đến từ khắp các vùng miền trên cả nước mà còn đến từ khắp nơi trên thế giới. Việt Nam xin chân thành cảm ơn các bạn đã theo dõi video.